Tornado Cash bị hacker chiếm quyền quản trị, Bond rút gần 1 triệu đô la Mỹ từ kho bạc và dùng chính nền tảng này để rửa tiền. Tornado Cash là nền tảng trộn tiền điện tử thường được các hacker và tội phạm mạng dùng để rửa tiền và che đậy dấu vết. Mới đây, nền tảng này đã bị hacker chiếm đoạt quyền quản trị thông qua một lỗ hổng, cho phép kẻ tấn công tạo ra 1,2 triệu phiếu bầu, trong đó có 700.000 phiếu là hợp lệ, từ đó giúp hacker chiếm toàn quyền kiểm soát giao thức. Sau khi Bond rút gần 1 triệu đô la Mỹ từ kho bạc, chủ yếu là token TORN, kẻ tấn công đã khôi phục lại quyền quản trị cho Tornado Cash, đồng thời loại bỏ lỗ hổng mà hắn đã sử dụng để đánh cắp. Trước khi kết thúc cuộc tấn công, hacker đã chuyển đổi hơn 500.000 token TORN sang Ethereum thông qua các sàn phi tập trung như Uniswap, 1inch và SushiSwap. Sau đó hắn sử dụng chính giao thức Tornado Cash để trộn tiền và xóa sạch dấu vết. Theo dữ liệu từ CoinMarketCap, giá token TORN đã giảm 50% trước khi phục hồi. Hiện tại TORN đang được giao dịch quanh mức 4,12 đô la Mỹ.